Con yêu, ba mẹ biết con đang ngủ ngon, nhưng một phần trong não con còn thức và lắng nghe những điều ba mẹ đang nói với con. Con sẽ nhớ tất cả mọi điều ba mẹ nói. Con yêu, ba mẹ yêu con rất nhiều. Con là đứa trẻ ngoan, vui vẻ, lễ phép, yêu thương ba mẹ. Ba mẹ luôn ở bên con. Ba mẹ luôn tin tưởng con. Chào đón con đến với ngày mới tuyệt vời. Hôm nay là ngày mới tuyệt vời. Hôm nay là thời điểm để con khởi đầu cho một cuộc sống vô cùng tốt đẹp và hạnh phúc. Con là người thông minh, đáng yêu. Con tự tin, bản lĩnh, tràn đầy tình yêu thương. Con là người trách nhiệm. Con luôn vui vẻ, nhanh nhẹn, hoàn thành các công việc của mình. Con chào đón bình minh bằng cơ thể khỏe mạnh, bằng khuôn mặt rạng rỡ, nụ cười rạng ngời. Con dậy sớm. Con luôn biết ơn bản thân mình vào mỗi buổi sáng. Biết ơn cơ thể tuyệt vời và đẹp đẽ này. Biết ơn bộ não thông minh, trí tuệ, sáng suốt. Biết ơn mọi thứ đến trong cuộc đời con. Con biết ơn gia đình mình luôn sống hạnh phúc, bình yên, thịnh vượng. Con biết ơn tất cả mọi người xuất hiện trong cuộc đời con. Con biết ơn vì con là con của ba mẹ. Con luôn được chào đón với cuộc đời này với những điều tuyệt vời nhất. Con là người vui vẻ, hạnh phúc và tràn ngập tình yêu thương và lòng biết ơn. Con hay giúp đỡ người khác, mang niềm vui, hạnh phúc cho tất cả mọi người. Con có lối sống lành mạnh, tích cực. Con hiếu thảo, yêu thương, trân trọng gia đình và mối quan hệ xung quanh. Mỗi ngày con dậy sớm, vệ sinh cá nhân, tập thể dục, ăn sáng, đi học đúng giờ. Vì con biết giá trị người thành công, vì thế con dậy sớm, vệ sinh cá nhân một cách chủ động, tập thể dục, ăn sáng và đi học đúng giờ. Con vui vẻ đi học, con vui vẻ đến lớp. Khi con đến lớp, tập trung học bài, chăm chỉ, chủ động làm các công việc của con, tự giác và hào hứng đạt kết quả cao. Con chia sẻ, giúp đỡ bạn bè, thầy cô. Con luôn tự tin, nói chuyện, giao tiếp để trao đổi các vấn đề, suy nghĩ của mình với thầy cô. Nhà trường là môi trường tuyệt vời, con bình an, hạnh phúc ở nơi đó. Con chủ động làm tất cả mọi việc trong ngày. Con dậy sớm, vệ sinh cá nhân, gọn gàng, tự giác. Con tập thể dục, con ăn sáng, con vui vẻ đến trường. Và con là niềm tự hào của ba mẹ. Con là niềm tự hào của những người xung quanh. Con là người thông minh. Con là người hạnh phúc. Con ở nơi đâu, hạnh phúc và vui vẻ có ở nơi đó. Con yêu thương và xứng đáng được yêu thương. Hãy thả lỏng và thư giãn hoàn toàn cơ thể của con. Đúng rồi, tốt lắm. Chào mừng con đến với thế giới tuyệt vời này. Một thế giới an toàn, giàu có và tốt đẹp. Trong thế giới của con, mọi sự đều tuyệt vời.
tốt đẹp. Con mở rộng lòng đón nhận bằng tình yêu thương. Tình yêu có mặt khắp mọi nơi. Con đang sống trong môi trường ngập tràn yêu thương. Con yêu thương bản thân, con yêu thương cơ thể khỏe mạnh và đẹp đẽ này. Chào mừng con đến với ngày mới tuyệt vời, con yêu.